nay mình sẽ hướng dẫn em cách undervolt và overclock RX 9000 series nhé. Thì đầu tiên anh em mở cho mình cái phần mềm Adrenaline của AMD lên. Sau đó chọn mục tab Performance và Tuning nhé. Thì hôm nay mình sẽ test trên God of Tsushima. Hiện tại mình đang để tất cả để default hết nhé. Bây giờ mình sẽ xem FPS và các chỉ số khác là bao nhiêu nhé. Chứ mình cũng chạy game được một lúc rồi. Hiện tại FPS trung bình của game hiện tại là 103 này. GPU power đang ăn khoảng 171W điện này. Nhiệt độ trung bình là 63 độ C và hotspot là 93 độ C này. Và nhiệt độ memory là VRAM ấy, VRAM là 84 độ C này. Và bây giờ mình sẽ điều chỉnh luôn nhé. Trước tiên mình undervolt trước nhé. Thì trước tiên anh em chọn là một custom nhé. Sau đó thì tích 4 cái ô lên nhé. Mở 4 ô lên. Và sau đó là apply để điều chỉnh nhé. Thì hiện tại mình thấy nhiệt độ của GPU đang hơi nóng ấy, thì mình sẽ đầu tiên mình sẽ điều chỉnh cái phần fan tuning ở trước nhé, để cho quạt nó quay nhanh hơn nhé. Thì anh em có thể kéo mắc cái thanh này lên này, đẩy cái mắc thanh này lên luôn này, hoặc là chọn Advanced Control này để điều chỉnh từng cái mốc nhiệt độ này. Mình hay chọn cái này. Thì mình mở cái này lên này. Thì ở đây nó sẽ có fan speed với cả nhiệt độ này. Thì đại khái là ở chỗ này thì nó ghi là 30 độ thì chạy 20% tốc độ fan này, tốc độ quạt này. 76 độ thì chạy 56% tốc độ quạt này. Thì ở cái mốc cuối cùng này 85 độ này thì mình chọn mốc 100 này. 100 tốc độ quạt để nó giảm cái này nhá. Để giảm xuống cái mốc 85 độ C này, nó apply để thử thi luôn này. Để xem nhiệt độ giảm luôn nữa. Đây hiện tại mình thấy nhiệt độ bắt đầu giảm rồi này. Từ 93 xuống còn 89 này, 88 này. Thì nó sẽ xuống khoảng 85. Xem hiệu quả nhiệt độ khi mà bật full quạt này thì nó như nào. Đây là khoảng 85 86 thôi. Thì bây giờ mình bắt đầu undervolt nhé. Thì để undervolt thì anh em không nên động vào cái bao limit này nha. Bao limit này đại khái là giới hạn điện năng. Thì nếu mà tăng cái này lên thì nó sẽ tăng cái điện áp này, thì nó sẽ tăng nhiệt độ. Thì mình giữ nguyên cái này trước. Anh em chuyển sang cái mục GPU tuning nhé. Cái mục GPU tuning này thì anh em cũng bỏ qua cái thanh max frequency offset này đi. Cái thanh này là thanh dành cho overclock thôi. Anh em điều chỉnh cái thanh voltage offset này, đại khái là giảm điện áp vcore ấy. Thì mỗi một con GPU của anh em ấy thì nó sẽ có chất lượng khác nhau. Thì cái này là liên quan đến gọi là xổ số silicon. Anh em có thể search Google để hiểu thêm về xổ số silicon nữa. Thì cái chất lượng của mỗi con GPU khác nhau nên anh em phải test, bắt buộc phải test có thể test nhiều lần luôn đấy. Thì mình thấy là hầu hết các GPU hiện tại của RX 9000 thì thường sẽ có một cái chất lượng khoảng ví dụ mình chạy được trừ 60 này, chắc chắn là chạy được trừ 60 này. Thì anh em có thể chọn cái mốc này là mốc khởi điểm để test này. Anh em điền trừ 60 ở đây trước, sau đó anh em apply, xong rồi anh em chơi game độ khoảng 15 phút mà anh em thấy game nó không bị crash ấy, không bị giật hình thì anh em phải tăng lên một chút. Tăng này là tăng kiểu này là trừ 60 lên trừ 80. Đấy. Lên trừ 80 mà anh em chạy vẫn thấy ổn. Nó chạy 15 phút, 20 phút mà vẫn thấy ổn. Anh em phải tăng thêm một chút nữa, trừ 100 chẳng hạn. Trừ 100. Nếu mà trừ 100 mà anh em chạy mà nó bị crash game ấy, thì anh em quay trở lại cái phần mềm này nhá, anh em lại trừ nói thấp đi một chút, ví dụ là trừ 100 bị crash thì anh em quay ngược lại trừ thành trừ 80 hoặc trừ 90. Đấy, trừ 90. Trừ 90 thì anh em ví dụ anh em chạy mà nó ổn định ở cái mốc trừ 90 này, anh em phải chơi nhiều giờ ấy. Anh em có thể chơi đâu đó lâu một chút, khoảng nhiều giờ liền mà nó không bị crash ấy, thì chứng tỏ đây là cái giới hạn mà anh em có thể đạt được cho con GPU này. Đấy, ví dụ của mình thì sẽ là ổn định ở mức trừ 90 này. Cái phần VRAM tuning thì anh em cũng có thể điều chỉnh nhá. Điều chỉnh cái này thì nó sẽ tăng cái nhiệt độ của cái GPU memtem này để hay tăng nhiệt độ của VRAM. Nhưng mà cái VRAM này thì
Nói chung là nó tăng một chút thì không vấn đề gì, nên anh em phải điều chỉnh một chút. Ví dụ như là ở đây anh em cũng phải test nhá, cái điều chỉnh này anh em phải test. Ví dụ như anh em tăng lên 100 như chẳng hạn là 2618 đấy, 100 MHz này. Anh em vào game anh em test xem game nó có bị hiện tượng là gọi là nhiễu hình không ấy, hình tượng nhiễu hình hay là hình ảnh nó có bị giật không ấy. Nếu mà nó không bị thì anh em phải tăng thêm 100 nữa là 2718. Đấy, 2718. Ví dụ như là anh em chạy ở cái mốc ví dụ 2718 thì nó bị nhiễu hình một chút, hay là anh em chạy nó cứ hình ảnh nó cứ bị kiểu hơi giật một chút ấy, thì anh em nên giảm đi trừ 50 MHz này. 2718 trừ 50 là 2668 này. Đấy, anh em phải trừ đi 50 cái nói chung là khi là anh em thấy nó bị lỗi, anh em sẽ trừ đi khoảng 50 MHz. Đấy, cho đến khi nào thấy mà hình ảnh nó ổn định ấy, anh em chơi đâu đó khoảng 15 phút thôi, test 15 phút là được rồi. Đấy, nếu mà nó ổn định thì anh em giữ nguyên thôi. Nhưng của mình thì sẽ là 2718. Nó ổn định ở mức này. Đấy, thì mình giữ nguyên cái này thôi. Anh em mà apply để xem cái kết quả của undervolt xem là bao nhiêu. Undervolt này và hiện tại mình thấy là FPS nó tăng lên khoảng 109 rồi. Và điện áp thì nó ăn khoảng 158W điện thôi, nãy là 170. Nhiệt độ nãy là khoảng 85 đúng không? Thì bây giờ còn khoảng 79 thôi, nên là giảm được khoảng 5 độ rồi. 79 80 khoảng 5 độ rồi. Nhưng mà như này vẫn chưa hết đâu, anh em có thể giảm thêm nữa nhé. Giảm thêm nữa mà nó không giảm hiệu năng ấy. Thì cái GPU tuning, cái power tuning này, anh em điều chỉnh thêm này. Ví dụ ở đây không là mức mặc định này, thì anh em trừ 10 đi. Undervolt này, trừ cái này đi, là trừ giới hạn điện năng đi. Sau đó apply nhé, để xem kết quả. Ở FPS nó vẫn là 108 thôi, vẫn khoảng này thôi. Cái GPU power thì nó ăn một trong khoảng 153, 152W rồi. Và nhiệt độ thì khoảng 78 độ C rồi. Cái GPU memtem này là cái VRAM này nó nhiệt độ nó không tăng nhá. Thường là cái VRAM này thì nó chạy được những cái xung nhịp cao hơn, bởi tùy theo chất lượng của chip nhớ. Ví dụ của mình sẽ là của Hynix thì sẽ chạy được cái mức 2700 đấy. Mình có thể tăng thêm một chút đấy. Mình thấy hiệu năng nó không giảm ấy, nếu mà hiệu năng không giảm thì mình có thể giảm thêm một chút nữa đấy, ví dụ 15% đi chẳng hạn, xong rồi apply này để xem nó có giảm thêm được không. Mình thấy điện áp nó giảm thêm một chút rồi đấy. FPS thì vẫn gần như là giữ nguyên, nó chỉ giảm đúng 1 FPS thôi. Và điện áp thì giảm xuống còn 144W này, và nhiệt độ thì còn 76 độ thôi. Đấy, tức là nó giảm được 9 độ C so với ban đầu rồi. Thì hiệu năng nó vẫn chưa giảm đúng không? Hiệu năng chưa giảm thì anh em hoàn toàn có thể giảm thêm nữa. Đấy, ví dụ là trừ 20% chẳng hạn. Apply. FPS giờ khoảng 106. GPU power thì có khoảng 135W điện và 136W điện thôi. Và nhiệt độ hotspot thì giảm xuống còn 73 độ C rồi này. Và hiệu năng thì mình thấy nó vẫn cao hơn mức default đúng không? Thì mình có thể giảm thêm một tí nữa đi, 25% đi. Thực ra thì mình có thể kéo cái thanh này tối đa cũng được, nhưng mà thế thì hơi cực đoan quá, nên là mình sẽ giảm sao nào để cho hiệu năng nó không giảm ấy. Giảm điện áp mà không giảm hiệu năng. 25%. Ở cái mốc 25% này thì FPS nó đã bằng so với lúc ban đầu rồi, bằng so với default rồi. Và cái GPU power thì ăn có 128W điện thôi, tức là nó giảm đâu đó từ 170 xuống còn 127, là giảm được gần 50W điện, là giảm gần 1/3 rồi, chứng tỏ là giảm rất nhiều rồi. Và cái hotspot là giảm từ 85 xuống còn 70 này, là giảm 15 độ, khóa mát đúng không anh em? Giảm 15 độ mà không giảm hiệu năng vẫn giữ nguyên. Đấy là cái lợi ích của
Giảm điện áp anh em hoàn toàn phải giảm thêm nữa nhé, nhưng mà giảm thêm nữa đây giảm hiệu năng nên là mình sẽ giữ nguyên cái mốc này thôi, tức là đây trừ 25%. Anh em thể chọn những cái mốc mà tùy chỉnh của anh em. Còn bây giờ đến overclock. Overclock thì nó đơn giản lắm, anh em chỉ kéo mắc cái thanh này lên là được rồi. Đấy, mắc thanh này lên luôn để xem nó tăng nhờ nhá. Ok, mình sẽ thử. Khi mà mình kéo mắc cái thanh này lên ý, thì nó là một khoảng 109 fps. Điện năng thì ăn 158, 159 rồi. Và hiện tại là hotspot 80 độ C. Bây giờ mình sẽ điều chỉnh cái gọi là cái thanh frequency vừa nãy nhá. Thanh này được hai thanh để ép xung, thanh này là tăng cái xung nhịp của con chip của anh em lên ấy. Thì đối với cái dòng 9000 series này nhá thì mình cũng test rồi. Thế là nó sẽ không tăng được quá nhiều so với các dòng khác. Mặc dù mình kéo mắc cái thanh này lên nhá, mình kéo maximum luôn. Đấy, tăng khoảng 1000 nhưng mà nó sẽ không tăng nhiều đâu, nó chỉ tăng một tí thôi bởi vì là nó bị giới hạn rồi. Giới hạn bởi BIOS, BIOS của nó. Đây mình kéo mắc cái thanh này lên này thì xung nhịp của nó tăng lên là 3,5 GHz này. Và điện năng tiêu thụ nó ăn 187W rồi. 187W rồi. Và FPS thì nó tăng lên được có tí thôi. Nãy anh em thấy giảm điện áp thì nó giảm được rất nhiều điện mà FPS giảm đi có tí. Mà bây giờ khi mà ép xung thì tăng từ 104 lên 111 là tăng được có 7 fps thôi, tương đương khoảng 6%. Mà điện năng tăng từ 127W lên 187W là tăng 1/3 điện áp rồi. Và nhiệt độ lên 89 độ C rồi. Hotspot này là tăng từ 70 mấy, là nãy là 75 hay sao, 75 70 đấy, 70 lên 89 là tăng gần 20 độ. Đấy, thì ép xung thì nó không có nhiều cái giá trị lắm anh em. Thì mình khuyên anh em là nên giảm điện áp thôi. Thì ở đây cái thanh này ý, thì lúc mà mình kéo maximum thì nó cũng chỉ lên được 3,5 GHz thôi. Thì ở đây nếu mà anh ép xung maximum thì anh em phải điền ở đây là 250 thôi. Thì con GPU này nó chạy khoảng 3,3 GHz thì 250 sẽ chạy tối đa là cái số này luôn. Anh apply này thì nó cũng chỉ lên là 3,5 GHz này thôi này. Đấy, thì ở đây là cái profile ép xung, nhưng mà theo mình thấy anh em nên undervolt hơn nhé. Ok, sau khi mà anh em đã điều chỉnh xong tất cả những cái thông số này rồi thì anh em nên xuất ra một cái file XML để khi mà anh em có bị crash game hay là anh em cập nhật driver ấy thì anh em vẫn có cái profile đấy để anh em nhập vào nhé. Thì anh em sẽ ấn vào đây này, chọn export profile này. Đấy, sau anh em đặt một cái tên, lưu ở một cái chỗ nào đó mà anh em dễ nhớ ấy. Ví dụ như mình hay lưu ở chỗ này này, tài liệu này. Thì sau rồi khi mà mình có cần dùng đến ấy, mình chỉ cần import profile rồi. Đấy, chọn import profile này, rồi ấn vào tài liệu và chọn đúng cái profile này, rồi ấn mở thì nó sẽ chạy đúng vào cái thông số mà anh em đã từng set đấy. Ok, bây giờ mình sẽ test game cho anh em nhé.